đến với chương trình Đàm Đạo Lịch Sử, một chương trình được phát vào lúc 21 giờ mỗi tối chủ nhật hàng tuần trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. 60 năm qua, không một giây phút nào tôi không tự hỏi rằng tại sao người Pháp đã thua tại Điện Biên Phủ. Đây là lời tâm sự của vị đại tá Jacques Earlier, người từng là thượng úy trong tiểu đoàn lính dù số 6 ở Điện Biên Phủ. Đây là câu hỏi mà bất cứ ai cũng đều muốn biết được câu trả lời toàn diện nhất của nó. Về mặt chính trị thì có rất nhiều nguyên nhân, thế nhưng nếu xét riêng ở mặt quân sự thì có hai nguyên nhân sâu xa nhất mang ý nghĩa chiến lược đã khiến cho Pháp phải thất bại tại Điện Biên Phủ. Lý do đầu tiên đó là họ đã bị cắt đứt chi viện ngay từ gốc khi mà các sân bay như kiểu là Cát Bi hay Gia Lâm đã bị bộ đội đặc công của mình phá nát từ trước đó. Lý do thứ hai là quân Pháp không thể nào tập trung dồn hết nguồn lực vào Điện Biên Phủ được mà họ đã bị kéo giãn ra ở 6 cụm cứ điểm khác mất rồi. Ở nguyên nhân đầu tiên thì ngày đó mình nhận thấy rằng muốn tấn công và đập tan được tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, trước tiên phải cắt đứt được chi viện của địch. Cắt chi viện bằng cách đánh vào các sân bay trên Điện Biên, không cho máy bay hạ cánh là tất nhiên rồi. Thế nhưng tại sao mình không đánh từ gốc của nó? Đó là đánh từ cái lúc mà máy bay nó cất cánh. Máy bay mang hàng hóa vũ khí đến Điện Biên được cất cánh từ đâu thì mình sẽ đánh ở đó. Qua tìm hiểu, thời điểm đó máy bay đều chưa thể bay xa, thế nên địch chỉ xuất phát được từ hai nơi, đó là Cát Bi Hải Phòng và Gia Lâm Hà Nội. Trong đó, Cát Bi Hải Phòng là quan trọng nhất bởi ở đây nó có cảng hàng hóa, thế nên Pháp sẽ đưa hàng tới cảng Hải Phòng rồi sau đó đưa lên máy bay để đem tới Điện Biên rất tiện. Chính vì thế nên sân bay Cát Bi được coi như mục tiêu đánh phá chiến lược của mình. Theo như tính toán, cứ phá được một chiếc máy bay ở Cát Bi thì tương đương với tiêu diệt được một trung đội của giặc. Nếu phá được 50 máy bay thì tương đương mình đánh được 5 tiểu đoàn, tức là diệt được khoảng 5.000 quân địch. Chính vì thế mà bộ đội đặc công của mình đã phải tập luyện, đã phải chuẩn bị mọi thứ rất chu đáo, phải mất tới 8 tháng trời, cuối cùng mới có thể phá nát được 59 chiếc máy bay của địch ở đây. Đó là nguyên nhân đầu tiên khiến cho quân Pháp bị thua trên Điện Biên Phủ. Nguyên nhân thứ hai đó là bởi ngày đó Pháp không thể nào tập trung quân ở một chỗ được. Chính vì bị phân tán như vậy mới khiến cho mình dễ đánh họ ở Điện Biên Phủ hơn. Ngày đó Pháp đâu chỉ có mỗi cứ điểm ở Điện Biên Phủ đâu, nó có tổng cộng 7 cứ điểm ở Đông Dương và Điện Biên Phủ chỉ là một trong 7 cứ điểm mà thôi. Có cái Điện Biên Phủ là tập đoàn cứ điểm mạnh nhất, mạnh hơn hẳn so với 6 cái còn lại, thế nên những cái còn lại ít được người ta nhắc đến. Cụ thể ngày đó, ở Bắc Lào Pháp có 2 cụm cứ điểm, ở Trung Lào Pháp có 1 cụm cứ điểm, ở Hạ Lào có 1 cụm cứ điểm, ở Tây Nguyên Pháp có 2 cụm cứ điểm và cuối cùng Điện Biên Phủ là một tập đoàn cứ điểm mạnh nhất của Pháp. Đây mới chính là nguyên nhân sâu xa nhất của chiến thắng Điện Biên Phủ, nó mang tầm chiến lược rất lớn. Những cái như đào thông hào, bắn pháo, tất cả chỉ là chiến thuật nhỏ lẻ mà thôi. Cái giỏi của Bác Hồ là Bác đã nhìn ra được thế trận và đưa ra tư tưởng đánh rằng phải bắt địch xòe bàn tay ra để mình bẻ từng ngón, không thể để nó nắm lại thành nắm đấm được. Khi mà mình cùng một lúc tấn công 6 cứ điểm còn lại thì địch không thể nào tập trung quân ở Điện Biên Phủ. Quân thì dàn trải, hàng hóa vũ khí cũng chẳng còn để cung cấp do sân bay Cát Bi và Gia Lâm bị đánh mất rồi. Chính vì thế nên thất bại ở Điện Biên Phủ nó chỉ là vấn đề về thời gian mà thôi. Trong các cứ điểm còn lại thì cứ điểm ở Tây Nguyên là nơi mà mình khoét sâu nhất, bởi đây là nơi mà Pháp luôn thèm chảy rãi, vì theo như góc nhìn của quân sự, Tây Nguyên được mệnh danh là nóc nhà Đông Dương. Chính vì thế nên Pháp không đời nào muốn để mất cái vùng đất này, và sau này thì đến cả Mỹ cũng vậy. Chính vì điều đó, thế nên Liên khu 5 của mình có nhiệm vụ phải cầm chân quân Pháp thật lâu ở đây. Nếu được thì bắt nó phải mang quân chi viện về Tây Nguyên nữa. Trong bóng đá, nó gọi là di chuyển không bóng để hút người, tạo khoảng trống cho Điện Biên Phủ ghi bàn. Đây là cái mà chính tướng Nava đã phải thú nhận rằng hơn 80% lực lượng cơ động của Pháp đã bị phân tán ở chiến trường Đông Dương. Khi Việt Minh nổ súng tấn công Điện Biên Phủ thì lực lượng cơ động của chúng tôi đã không thể tập trung để đối phó được. Chính vì hai nguyên nhân này, thế nên Bác Giáp lại càng tự tin hơn vào phương châm đánh chắc tiến chắc của mình. Đơn giản đó là bởi đánh chắc tiến chắc nó đảm bảo được nhiệm vụ chắc chắn thắng. Đánh chắc tiến chắc nó có tới tận 5 ưu điểm. Đầu tiên là nó giúp cho quân mình chủ động được hoàn toàn về mọi thứ. Muốn đánh lúc nào thì đánh, muốn đánh nơi nào thì đánh, lúc nào chuẩn bị đầy đủ và chắc chắn thắng thì mình đánh, không thì mình không đánh hoặc là mình sẽ chưa đánh. Nơi nào cần giữ thì mình giữ, còn không thì vứt. Đánh một trận thấy có cửa thắng thì mình đánh, nếu không thấy có cửa thắng thì thôi. Cần nghỉ ngơi để chấn chỉnh lực lượng thì mình có rất nhiều thời gian để nghỉ ngơi vô cùng thoải mái. Ưu điểm thứ hai đó là đánh chắc giúp mình có thời gian khoét sâu vào nhược điểm lớn nhất của địch, đó là vấn đề về tiếp tế. Chiến dịch càng kéo dài thì địch càng bị tiêu hao nhiều về sinh lực cũng như vũ khí, đạn dược và càng gặp khó khăn về vận tải.
Nếu như quân mình khống chế được sân bay và hạn chế được đường tiếp tế duy nhất của chúng, siết chặt được vòng vây thì địch càng dễ chết. Ưu điểm thứ ba là về phần sức khỏe của bộ đội. Khi chuyển sang chiến đấu dài ngày thì đúng thật đó là một bài toán quá khó đối với mình. Thế nhưng dễ người dễ ta mà khó người khó ta chứ chẳng có cách nào khác cả. Quan trọng là bên nào lì hơn. Thế nhưng ít nhất về phần sức khỏe thì mình có lợi thế hơn hẳn quân Pháp. Mình ở vòng ngoài, tiến hay lui, đánh hay nghỉ mình đều chủ động. Còn địch ở vòng trong thì lúc nào cũng ở trong thế bị động. Muốn chữa trị thì phải xuống hầm, mà ở dưới hầm ngột ngạt thấp bé, nó luôn khiến cho tinh thần quân sĩ rất căng thẳng. Ưu điểm thứ tư của đánh chắc tiến chắc đó là phần thời tiết. Đánh nhau càng lâu thì mùa mưa càng gần, khi đó thực sự là khủng khiếp đối với bộ đội của mình. Thế nhưng rõ ràng thời tiết càng xấu thì mình lại càng có lợi, bởi địch ở vùng trũng còn mình ở trên cao. Thế nên công sự của nó có thể bị sập đổ, nước ngập vào tận hầm và chỉ có giúp ở trong đó được thôi, chứ không tài nào dám lên chỗ cạn vì sợ hỏa lực của mình. Ưu điểm thứ 5 của đánh chắc tiến chắc là nó hợp với trình độ của bộ đội ta hơn. Bộ đội của ta lúc đó mới chỉ có kinh nghiệm đánh địch ở những chỗ nhỏ. Nay đi vào đánh chỗ lớn thì đánh từ từ, giúp mình có thể vừa đánh vừa học. Đánh xong công sự nào thì rút kinh nghiệm rồi đánh tiếp các công sự khác. Như vậy thì xác suất thắng của mình sẽ cao hơn rất nhiều. Rõ ràng đánh chắc tiến chắc giúp mình có thể hóa giải được hầu hết các vấn đề mà trong số trước đã nêu. Bài toán duy nhất bây giờ chỉ còn là lương thực và pháo binh mà thôi. Làm thế nào để mang được hai cái này lên Điện Biên Phủ đây? Đầu tiên là về phần hậu cần. Đây là bài toán khó nhất của mình, vì nếu như không đủ ăn thì vũ khí có xịn đến mấy cũng thua mà thôi. Sau khi rút kinh nghiệm từ rất nhiều các chiến dịch trước thì phương châm của Bác Giáp đưa ra cho lực lượng hậu cần đó là phải làm sao đảm bảo được hai yếu tố. Yếu tố đầu tiên là tận dụng được tối đa lương thực thực phẩm tại địa phương. Nguyên nhân là bởi Điện Biên Phủ cách rất xa hậu phương, mặt khác ở đây lại có nhiều rừng núi và sông suối chia cắt, giao thông vận tải rất kém phát triển, khí hậu thời tiết thì khắc nghiệt. Ngoài ra thì địch nó cũng đâu để yên cho mình đi đâu, cứ hở ra là nó đánh phá các tuyến vận tải. Chính vì thế nên bắt buộc phải tối đa lương thực tại địa phương trước, thiếu mới huy động bà con ở xa gửi lên. Phương châm thứ hai dành cho lực lượng hậu cần đó là phải tận dụng triệt để việc vận chuyển bằng ô tô, chứ sức người chỉ có hạn mà thôi. Mình đánh chắc tiến chắc, đánh trong thời gian dài thì máy móc nó vẫn bền hơn sức người rất nhiều. Đầu tiên là việc tận dụng lương thực thực phẩm tại địa phương. Tư tưởng đề ra là rất đúng rồi, vì phần lớn vùng Tây Bắc đã được giải phóng từ cuối những năm 1952. Nhất Thành, Nhì Lò, Tam Than, Tứ Tấc, 4 cánh đồng rộng nhất Tây Bắc là Mường Thanh, Mường Lò, Mường Than và Mường Tấc đều nằm trong khu vực giải phóng của mình. Thế nên nó có thể giải quyết rất tốt bài toán lương thực tại chỗ cho bộ đội. Thế nhưng khi đi vào triển khai chi tiết thì vấn đề lại phát sinh ở chỗ bà con miền núi xưa này chỉ quen dùng cối nhỏ giã thóc bằng sức nước suối, cả ngày mới giã được một cối gạo từ 3 tới 5 kg. Với năng suất như thế thì không thể nào đủ lương thực cho 43.000 quân của mình đánh nhau được. Chính vì vậy nên cơ quan hậu cần chiến dịch đã phải tìm những người thợ rất giỏi ở miền xuôi lên đó, hướng dẫn cho bà con cách đóng cối, sử dụng cả một đoàn dân công tỉnh Vĩnh Phúc cùng tham gia xay thóc giã gạo với bà con đồng bào địa phương. Ngoài gạo thì bộ đội của mình còn phải tổ chức đánh bắt cá, thu hái rau rừng, huy động thu mua lương thực thực phẩm của đồng bào. Ở tuyến chiến dịch, khi mà pháo đã được ô tô kéo vào trận địa thì bộ phận hậu cần còn đề nghị mượn xe kéo pháo để vận chuyển lương thực. Tận dụng tối đa lương thực thực phẩm tại địa phương rồi thì lúc đó chúng ta mới tính toán đến việc vận chuyển lương thực từ nơi khác đến. Ngày đó thì mình sáng tạo ra đủ các cách để đưa lương thực lên Điện Biên. Dùng xe cút kít cũng có, dùng ngựa, dùng voi để thồ hàng cũng có. Vận chuyển bằng đường sông, vượt thác gành mình cũng phải làm. Thế nhưng cách vận chuyển huyền thoại nhất trong chiến dịch Điện Biên Phủ vẫn là cách vận chuyển bằng xe đạp thồ. Trong số trước mọi người cũng đã biết, Pháp nó tính toán dựa theo số liệu năm cũ, thì để mang được 1 cân gạo từ Thanh Hóa lên Yên Bái, bộ đội của mình phải mất 24 cân ăn dọc đường. Chính vì thế nên mỗi một chiến sĩ tự vác gạo ở nhà đi là không thể đủ để đánh nhau được. Thế nhưng Pháp đã quên mất một chi tiết là mình có thể dùng xe thồ để vận chuyển. Năng suất xe thồ cao gấp 10 lần dân công gánh bộ. Chưa kể là gạo ăn dọc đường cho người chuyên chở cũng giảm đi tương ứng. Cùng với đó thì xe thồ còn có thêm 3 ưu điểm rất lớn. Ưu điểm đầu tiên là không cần nhiên liệu, rất nhỏ gọn, khi hỏng thì rất dễ sửa chữa. Ưu điểm thứ hai là có thể ngụy trang trong bất cứ tình huống nào, dễ dàng ẩn nấp máy bay của địch. Ưu điểm thứ ba là có thể di chuyển trên mọi cung đường nhỏ hẹp, di chuyển trong mọi điều kiện thời tiết. Cách vận chuyển bằng xe đạp thồ này thì có lẽ ai cũng đã quá rõ rồi, không cần phải nói gì thêm nữa. Thế nhưng câu hỏi đặt ra đó là năm 1954, tại sao mình lại có nhiều xe thồ đến như thế?
đến tận những năm 1960, 1970 mà một con xe đạp lúc đó nó còn đổi được cả một căn nhà ở mặt tiền phố Huế, nó còn quý hơn cả một con xe Rolls Royce bây giờ. Xe đạp ngày đó nó giá trị đến nỗi bà con còn có bài thơ 10 yêu rất nổi tiếng. 1 yêu anh có Seiko, 2 yêu anh có Peugeot cá vàng, 3 yêu anh có Tét gang, 4 yêu hộ khẩu đàng hoàng thủ đô. Đây là những minh chứng để có thể thấy được cái xe đạp Peugeot ngày đó nó quý như thế nào. Vậy câu hỏi đặt ra đó là tại sao mình lại có được tận gần 21.000 chiếc xe đạp để mang ra vận chuyển lương thực cho bộ đội? Câu trả lời tất cả đều từ nhân dân mà ra. Ô tô thì còn có Liên Xô viện trợ, chứ xe đạp thì làm gì có nước nào viện trợ cho mình đâu. Toàn bộ là do người dân bỏ tiền ra mua và do sức của người dân thô lương thực lên đến Điện Biên. Người nào giàu, nhà có điều kiện thì đóng góp nguyên một con xe Peugeot, còn bình thường thì mỗi người dân sẽ góp vào một tí. Người thì tháo bông tai ra bán, lấy tiền góp cái bánh xe. Người thì tháo nhẫn cưới ra bán, lấy tiền góp cái yên. Còn ai không có tiền để góp thì sẽ góp sức xung phong ra vận chuyển lương thực cho bộ đội. Mỗi xã một ít, mỗi huyện một ít, mỗi tỉnh một ít, thế là thành cả một binh chủng xe đạp thô. Nghe con số 21.000 xe đạp thô thì rất nhiều, thế nhưng đấy là nhiều so với một xã, so với một huyện mà thôi. Còn đây là cả nước Việt Nam cơ. Ngày đó dân số Việt Nam mình rơi vào khoảng 23 triệu người mà có 21.000 chiếc xe đạp thô, tức là bình quân cứ 1.000 người thì sẽ có một chiếc xe đạp để mang ra vận chuyển lương thực. Có nơi bà con không có tiền đóng góp mua xe đạp thì sẽ chế ra cái xe cút kít làm bằng gỗ. Mà gỗ nếu như khó kiếm quá, cần phải đóng xe gấp để vận chuyển, thì bà con thậm chí còn tháo cả ban thờ ra để lấy gỗ làm xe. Yêu nước đến mức đó thì làm gì có giặc nào có thể chịu nổi. Đây là minh chứng để cho ta thấy được cái sức mạnh từ nhân dân nó ghê gớm như thế nào. Thế nhưng đến đây thì lại có một câu hỏi nữa được đặt ra, đó là Pháp có biết về cái cách vận chuyển này của mình hay không? Chả nhẽ Pháp nó lại ngu đến thế? Vận chuyển bằng voi, bằng ngựa, bằng xe cút kít, bằng xe thồ như phân tích ở trên, nó toàn là ưu điểm, nó chả có một tí nhược điểm nào cả, mà Pháp nó lại không biết hay sao? Câu trả lời là tình báo của Pháp nó biết hết, nó biết từ rất lâu rồi, chứ không phải là đến chiến dịch Điện Biên Phủ nó mới biết cách vận chuyển lương thực đó của mình. Nó là quân đội nhà nghề chứ nó đâu có phải là gà mờ đâu. Thế nhưng các chuyên gia của Pháp nó đã tính toán rằng cùng lắm ấy, thì một cái xe thồ chỉ mang được khối lượng gạo gấp đôi so với cân nặng của người và xe, tương đương với đâu đó khoảng 100 cân là cùng, chứ không thể nhiều hơn được. Đấy là chỗ người nhà thì nó mới tính là dư giả vậy thôi, chứ thực ra chỉ chở được 50 cân gạo là tối ưu nhất rồi. Có 3 lý do để giải thích cho điều này. Lý do đầu tiên là người Việt của mình ngày đó bé tí, sức đâu ra mà chở nhiều. Đừng có nói là mấy người còi thì thường khỏe. Khỏe ở đây là khỏe so với cái gì? Khỏe lắm thì chỉ đẩy được trọng lượng gấp đôi cân nặng của bản thân là cùng. Đâu phải tự nhiên ở trong võ thuật khi thi đấu nó phải chia hạng cân đâu. Lý do thứ hai đó là thồ càng nặng thì leo dốc từ Thanh Hóa lên Điện Biên sẽ càng mệt, lúc đấy thì lấy đâu ra sức. Lý do thứ ba là Pháp nó có trải thảm đỏ cho mình thồ hàng lên đấy đâu, nó còn đánh phá đường xá nữa cơ mà, không thể nào thồ hàng đi thẳng một mạch lên đến đích được mà buộc phải đi vòng. Khoảng cách giữa hai tỉnh là 300 cây thì lúc nào đi thồ gạo cũng phải xác định là mất 500 cây. Mà đấy mới chỉ giả sử là có thể vác được lương thực lên đến Điện Biên Phủ mà thôi. Trong đánh nhau nó còn phải có thêm yếu tố thời gian vận chuyển lương thực lên đó nữa cơ. Pháp nó tính toán rằng đi xe đạp thồ thì phải mất 1 tháng mới mang được 150 cân gạo lên đến nơi. Hoặc xịn lắm ấy, cho chở hẳn bằng ô tô đi thì để chuyển được 2,5 tấn lên đến đó cũng phải mất cả tuần. Thế thì giả sử phải đánh nhau dai dẳng, làm sao Việt Nam có thể thắng Pháp được đây nhỉ? Khi mà một chiếc máy bay Dakota nó có thể mang 5 tấn hàng từ Hà Nội lên Điện Biên mất chỉ có 1,5 tiếng đồng hồ mà thôi. Nó chấp mình đẩy xe thô trước cả tuần luôn, cũng không thể nào đuổi kịp nó được. Nó vận chuyển hàng hóa vừa nhanh mà lại còn vừa năng suất. Xét về lý thuyết thì thật sự Việt Nam mình không có một tí cửa nào luôn. Trong môn 3 cây nó gọi là một tịt không chân trống mất rồi, lúc đấy đánh nhau kiểu gì đây? Thế nhưng thực sự không hiểu vì một lý do nào đó mà những chiếc xe đạp Peugeot chính hiệu của Pháp được mình chế thêm một vài bộ phận nữa lại có thể chở được lên tới 300 kg gạo. Một điều không tưởng đối với cả mình luôn, chứ đừng nói tới quân Pháp. Ngày đó, binh chủng xe đạp thồ của mình còn được tổ chức vô cùng kỷ luật và chuyên nghiệp, chứ không hề tự phát một tí nào cả. Mỗi đoàn có nhiều trung đội, mỗi trung đội có từ 30 tới 40 chiếc xe thồ, chia thành các nhóm khoảng 5 xe một nhóm để hỗ trợ nhau khi qua đèo, khi vượt dốc cao. Mỗi nhóm sẽ mang theo nhu yếu phẩm để có thể tự nấu nướng và cả những tấm ni lông để che mưa cho hàng hóa. Xe nào hỏng thì di chuyển vào lề đường để không cản trở lối đi của xe sau.
Mỗi đoàn xe thồ sẽ có một xe chuyên chở phụ tùng thay thế, sửa chữa dọc đường, được gọi là xưởng sửa chữa lưu động. Vậy câu hỏi đặt ra tiếp theo đó là mình thồ hàng từ Thanh Hóa lên Điện Biên xa như thế mà tình báo của Pháp nó lại không biết để chỉ điểm cho máy bay ném bom hay sao? Tất nhiên tình báo của Pháp nó biết chứ, vì nó là dân nhà nghề mà. Thế nhưng Việt Nam mình cũng đâu có ngu đến nỗi là mình sẽ đứng im để cho nó ném bom vào đầu mình đâu. Pháp cao một thước thì người Việt mình sẽ cao một trượng. Đội hình vận tải gạo sẽ được di chuyển chủ yếu vào ban đêm. Nếu như mình đi ban ngày thì phải ngụy trang để đi trong những cung đường mà máy bay trinh sát của địch không thể nào bay ở trên đầu, bởi mình đã có pháo cao xạ ở dưới bảo kê rồi. Hoặc là nếu như có bay được thì cũng không thể nào nhìn ra được binh chủng xe đạp của mình. Quãng đường thù hàng sẽ được chia thành các chặng từ A đến B, từ B đến C, từ C đến D. Mỗi một người sẽ chỉ biết được đúng một cái chặng mình đi như nào mà thôi, chứ không thể nào biết hết được toàn bộ cung đường. Được chỉ đạo đi đâu là cứ thế mà đi, không được hỏi xem là nó xa hay gần, đi mất mấy ngày, tất cả đều phải giữ bí mật. Địch có cài người vào trong đoàn để lấy thông tin cũng chẳng thể nào làm gì được. Chưa kể mình toàn đi đường rừng núi chứ có đi các tuyến đường chính, đường to đâu. Làm gì biết mô tả như nào cho máy bay đến mà thả bom. Chả nhẽ lại báo về sở chỉ huy là anh cứ đánh bom vào trong rừng cho em. Thế thì có mà lém bom đến cả đời cũng chả thể nào hết được. Chính vì được tổ chức rất bài bản như vậy, thế nên Pháp nó cũng chỉ biết lờ mờ về cách vận chuyển của mình mà thôi, và nó rất chủ quan. Thế nhưng chính cái chủ quan này của Pháp đã khiến cho họ có một nỗi đau ngàn đời mà đại tá không quân của Pháp là Gilroy đã phải thốt lên rằng không phải viện trợ của Trung Quốc giúp Việt Minh chiến thắng tướng Nava, mà là do những chiếc xe đạp nhãn hiệu Peugeot do chính người Pháp sản xuất. Khi cải tiến đã chở được 200 tới 300 kg hàng hóa, được điều khiển bởi những dân công ăn không đủ no, ngủ ngay ở trên nền đất được lót bằng những tấm vải ni lông. Tướng Nava đã bị đánh bại không phải bởi các phương tiện chiến tranh mà là do trí thông minh và ý chí quyết thắng của đối phương. Câu chuyện vận chuyển lương thực này đã khổ rồi, thế nhưng nó vẫn chưa là gì so với việc kéo pháo vào trận địa. Những khẩu pháo nặng cả tấn, lúc này thì đưa nó lên Điện Biên Phủ như nào đây? Chưa kể là đưa lên được thì phải xóa dấu vết ra sao, chứ để Pháp nó biết mình vác được pháo lên đó thì mất hoàn toàn cái tính bất ngờ. Mà mất đi cái tính bất ngờ thì không thể nào chắc chắn thắng được. Câu trả lời cho việc này sẽ có vào số sau trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ nhà sếp ơi. Còn bây giờ nếu như sếp có nhu cầu mua tivi thì có thể tham khảo website bên em là prbs.vn và nhớ đọc phát Tuấn Tiền Tỷ để nhận về phần quà trị giá 150k từ em đó nhé.